Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, sau khi Tần Trần tiêu diệt được kiếm sĩ áo đen, thực lực anh ta cũng đã tăng cường hơn trước. Nhưng trong lúc này, kiếm ý của hắn bỗng có một khí tức gì đó dung nhập vào, Tần Trần mới đi lên phía trước thì lại thấy một kiếm sĩ nữa lao đến muốn tiêu diệt mình với tốc độ kinh khủng hơn nhiều. Nhưng Tần Trần với sự thu hoạch được từ lần trước, hắn nói, kiếm này thi triển thật đáng sợ. Không ngờ nguyên lai phi tinh kiếm pháp còn biến hóa được thành dạng này. Nhưng nhất định hắn ta tồn tại một bí ẩn gì đó. Quay ra đã thấy một đạo kiếm quang đột nhiên đánh tới với khí tức vô cùng đáng sợ. Nó khiến cho Tần Trần như thể rơi vào sự hủy diệt vô tận và không thể đứng dậy. Lúc này, anh ta mới nghĩ ra đó là kiếm ý dung hợp. Ta hiểu rồi, kiếm ý của đối phương kỳ thực có hai loại thuộc tính kiếm ý khác nhau, một loại là vô tận, một loại là hủy diệt. Nhưng Tần Trần lại chưa từng tưởng tượng những thứ đấy dung hợp sẽ xảy ra điều gì, chỉ biết nó sẽ khiến uy lực tăng gấp bội. Sau đó, Tần Trần mới thi triển một kiếm chém ra từ thanh kiếm rỉ sét, nó va chạm với kiếm của tên kia. Cú va chạm này khiến Tần Trần phải lui về phía sau mấy bước, nhưng hắn lại tỏ ra vui mừng. Tần Trần mới lên tiếng, đúng rồi, chính là như vậy, lại chỉ thiếu một chút nữa thôi. Lời nói vừa dứt, Tần Trần liên tục xuất kiếm, mỗi lần thi triển kiếm thuật hắn đều cảm nhận được sự áp bức của kiếm khách kia đối với hắn càng ngày càng ít. Sau nửa canh giờ, Tần Trần mới vung kiếm chém ra, một cỗ khí tức kinh khủng bộc phát, kiếm khí xung kích tứ phía khiến tên kia phải bạo và biến thành khí tức kiếm ý, anh ta mới thốt lên, thành công rồi. Lập tức Tần Trần liền đem cỗ khí tức ấy hấp thu, kiếm ý trong cơ thể ngày càng tăng cường, hắn lại muốn đột phá đến thất giai hậu kỳ. Nếu hấp thu cái này, ta càng có thể tiến vào thất giai hậu kỳ. Hơn nữa hơi thở kiếm ý này có thể cải thiện cơ thể của ta một cách toàn diện. Không chỉ tu vi, kiếm ý, mà cả sức mạnh, khả năng phòng thủ và cơ thể bất tử của ta đều được cải thiện. Sau khi hấp thu được đạo kiếm ý ấy, Tần Trần mới tiếp tục đi về phía trước. Đi được một đoạn hắn chợt thấy có một gốc thảo trên đường. Nơi này tuy nhìn giống như một bình nguyên, nhưng thực chất là một cây cầu do không thượng kiếm đạo ngưng tụ lại, phía trên còn có thể mọc ra cỏ. Thấy thế, Tần Trần không khỏi kinh ngạc, bước nhanh tới và đưa tay ra chạm thử rồi nói, chẳng lẽ là kiếm thảo? Không, nó rất khác với kiếm thảo. Hơn nữa, bản chất của kiếm thảo vẫn là đan dược, nhưng loại cỏ này không giống đan dược, mà giống như kết tinh của kiếm ý. Lúc này, một mảnh vỡ vụn rơi vào thanh kiếm rỉ sét của Tần Trần, nhưng lại biến mất ngay lập tức giống như là bị thần bí hấp thụ vậy. Tần Trần mới cảm thấy đáng tiếc vì nếu như thế thật thì nó sẽ khiến thanh kiếm của anh ta sẽ bị mài mòn một phần. Tần Trần mới lên tiếng, đáng tiếc kiếm thảo rơi xuống nổ tung, phần lớn lại bay đi, chỉ có chưa đến 1/10 bị thần bí kiếm rỉ sét hấp thu. Hy vọng lần sau còn có thần bí kiếm thảo. Tần Trần tiếp tục đi, sau nửa ngày hắn mới nhận ra và nói, cái không thượng kiếm đạo kia vậy mà có thể ngưng tụ đối với nữ tử kia sao? Lúc đầu, Tần Trần cho rằng hình người được ngưng tụ bởi vô thượng kiếm đạo thực ra là cơ thể mô phỏng của chính hắn, nhưng nghĩ lại mới thấy những người này có lẽ là một số cao thủ kiếm thuật cổ xưa. Thấy thế, Tần Trần mới lạnh lùng nói, đáng tiếc vẫn không thể ngăn cản ta. Liệu còn cơ thể mô phỏng nào nữa không và sẽ ở đâu? Đến đây là hết tập 400 Võ Thần Chúa Tể. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.